Isabella, cô bạn hàng xóm đáng yêu của Phineas và Ferb, từ lâu đã trở thành một trong những nhân vật được khán giả yêu mến nhất trong toàn bộ series. Với vẻ ngoài xinh xắn, đáng yêu, giọng nói ngọt ngào cùng tính cách nhiệt tình, luôn sẵn sàng giúp đỡ và xả thân vì bạn bè, Isabella không chỉ là mảnh ghép quan trọng trong mỗi cuộc phiêu lưu, mà còn là linh hồn của nhóm. Hôm nay hãy cùng chúng mình khám phá top 10 sự thật thú vị về Isabella Garcia Sabiro, cô bé hướng đạo sinh dễ thương nhất Danville nhé. 1. Được đặt tên theo con gái của tác giả Dan Povenmire. Các bạn có biết, tên Isabella không phải ngẫu nhiên mà có. Bác Dan Povenmire, đồng sáng lập và là người đứng sau thành công của Phineas and Ferb, đã đặt tên cho nhân vật này theo tên cô con gái lớn của mình là Isabella Povenmire, sinh năm 2004. Điều thú vị là cô bé ngoài đời cũng theo đuổi nghệ thuật, trở thành ca sĩ và từng góp giọng trong ca khúc Watch It Burn ở tập Lord of the Firesides. Không chỉ vậy, Isabella Povenmire còn góp giọng trong series khác của cha mình là Hamster and Gretel. Không dừng lại ở đó, cô con gái út của bác Dan là Melissa Povenmire cũng được bác đặt tên cho nhân vật Melissa, một cô bé hướng đạo sinh nhí trong tập We Call It Maze. Qua đó, ta có thể thấy rõ tình yêu và niềm tự hào của bác Dan Povenmire dành cho hai cô con gái của mình, được bác gửi gắm qua hai nhân vật, thật ấm áp phải không nào? 2. Gốc gác của Isabella. Tên đầy đủ của cô bé là Isabella Garcia Sabiro, một sự kết hợp thú vị giữa hai dòng họ. Garcia, gốc Tây Ban Nha, Mỹ Latin, và Sabiro, họ phổ biến trong cộng đồng người Do Thái. Chính vì vậy, Isabella mang trong mình dòng máu lai giữa Mexico và Do Thái, phản ánh rõ nét trong văn hóa gia đình cô bé. Mẹ của Isabella, cô Vivian Garcia Sabiro, là người gốc Mexico, trong khi bố cô bé là người gốc Do Thái. Sự giao thoa văn hóa này được thể hiện rõ trong tập Picture This, khi cả hai bên nội ngoại cùng tụ họp trong lễ hội văn hóa Mexico-Do Thái. Trong bài hát của tập có nhắc đến Ensenada, một thành phố ở Mexico. Rất có thể đây chính là quê ngoại của Isabella và còn nhiều họ hàng vẫn còn cư trú ở đây, trong khi một số đã chuyển đến định cư tại Mỹ. Trong đó có mẹ của Isabella là cô Vivian. Sự kết hợp văn hóa độc đáo tiếp tục thể hiện trong tập A Phineas and Ferb Family Christmas, nơi cả đại gia đình Garcia Sabiro quây quần bên nhau trong mùa lễ hội. Isabella chia sẻ rằng nhà ngoại của cô đến từ New Mexico, một tiểu bang của Mỹ, trong khi nhà nội lại đến từ Jerusalem, thủ đô của Israel. Đây là hai vùng đất mang đậm bản sắc tôn giáo và truyền thống khác nhau. Sự khác biệt ấy khiến buổi lễ có chút bối rối, đáng yêu. Nhà ngoại ăn mừng Giáng sinh, còn nhà nội lại tổ chức Hanukkah, lễ hội ánh sáng của người Do Thái. Thậm chí, trong tập Phineas and Ferb Christmas Vacation, Isabella nói rằng cô không thực sự ăn mừng Giáng sinh, mà chủ yếu theo truyền thống Hanukkah ở bên nội. We don't celebrate Christmas, but I got the coolest stuff for Hanukkah. 8 straight days of dreams come true. Lớn lên trong một gia đình đa văn hóa như vậy, ta có thể thấy Isabella vừa học được tinh thần ấm áp của người Mỹ Latin, vừa thừa hưởng trí tuệ và niềm tin mạnh mẽ từ truyền thống Do Thái, góp phần tạo nên một cô bé thông minh, hoạt bát và tràn đầy năng lượng mà ai cũng yêu mến. Các bạn có thấy đúng không nào? 3. Đội trưởng của Fireside Girls. Nếu đã xem series, hẳn bạn không còn xa lạ với vai trò đặc biệt của Isabella, đội trưởng của đoàn Fireside Girls số 46231, một nhóm hướng đạo sinh năng động, kỷ luật và vô cùng đáng yêu. Isabella đã thể hiện rõ phẩm chất lãnh đạo bẩm sinh của mình. Cô bé luôn biết cách truyền cảm hứng, khích lệ tinh thần đồng đội và dẫn dắt cả nhóm vượt qua mọi thử thách. Trong tập Isabella and the Temple of Sap, khi tinh thần cả đội sa sút và gần như muốn bỏ cuộc, chính cô bé đã vực dậy ý chí của mọi người, giúp họ cùng nhau chinh phục thử thách và thu được nhựa cây quý. Calm down, girls. Have you forgotten who we are? We're Fireside Girls Troop 46321, and we never give up. Trong tập B Story, tình cảnh có khó khăn hơn thì cả đoàn Fireside Girls đã biến thành ong và bị hút vào máy hút bụi của Duff. Thế nhưng Isabella vẫn vực dậy tinh thần của cả đội, thành công đưa đàn ong thoát khỏi máy hút bụi và giải cứu ong chúa về tổ. Còn trong tập Lord of the Firesides, khi cả đội bị ảnh hưởng bởi tiếc của Duff khiến họ tạo phản,
Riêng Isabella vẫn kháng cự lại tia đó và giữ được cái đầu lạnh. Cô cố gắng hòa giải, bảo vệ tình đoàn kết của nhóm và chỉ hành động dứt khoát khi mọi chuyện đã vượt khỏi tầm kiểm soát. Tinh thần trách nhiệm và bản lĩnh ấy khiến Isabella xứng đáng là một thủ lĩnh thực thụ phải không nào? Các thành viên của đoàn 46231 gồm Gretchen, Millie, Ginger, Katie, Holly và Addison. Dưới sự dẫn dắt của Isabella, họ không chỉ là đồng đội mà còn là những người bạn thân thiết, gắn bó như chị em. Các cô bé luôn sát cánh cùng nhau trong mọi nhiệm vụ, đặc biệt là khi giúp Isabella gây ấn tượng với Phyllis. Trong tập It's No Picnic, nhóm Fireside Girls đóng vai trò như một hội đồng quản trị đích thực, thậm chí còn lập hẳn một trụ sở tác chiến, điều phối chiến lược để hỗ trợ Isabella trong buổi picnic với crush của mình. Còn trong Night of the Living Pharmacist, các cô bé đã động viên cô đội trưởng mạnh dạn thổ lộ tình cảm của mình. Như vậy, nhờ phẩm chất lãnh đạo xuất sắc của Isabella, nhóm Fireside Girls đã trở thành một tập thể hoạt động ăn ý và đầy nhiệt huyết. 4. Đa tài, tháo vát và bá đạo. Là đội trưởng của nhóm Fireside Girls, Isabella không chỉ đáng yêu mà còn sở hữu một bộ kỹ năng khiến ai cũng phải trầm trồ. Từ kiến thức, thể chất cho đến nghệ thuật, cô bé đều thể hiện khả năng vượt xa mong đợi. Hãy cùng điểm lại những minh chứng cho sự đa tài ấy nhé. Trước hết, Isabella có kiến thức cực kỳ uyên bác trong nhiều lĩnh vực, thậm chí không hề thua kém Phineas hay Ferb. Trong tập The Fast and the Phineas, cô bé đã cho thấy mình hiểu rõ cấu tạo và cách vận hành của động cơ xe đua để bảo dưỡng chiến mã cho Phineas. Ngay trong tập The Donkleberry Imperative, Isabella lại chứng minh vốn hiểu biết về cơ chế hoạt động của máy bắn đá. Wait, when did you learn trebuchet mechanics? Medieval siege engine patch. It was my first one. Tuy nhiên, ấn tượng nhất chắc phải là khi Isabella cùng các cô bé Fireside Girls đóng vai trò làm trung tâm điều khiển, điều phối tàu vũ trụ của Phineas và Ferb hạ cánh an toàn. Ngoài ra, mặc dù vẫn còn nhỏ, nhưng cô bé thậm chí còn có khả năng điều khiển phi cơ và xe tải. Isabella cũng có khả năng nấu nướng rất giỏi khi cùng các Fireside Girls khác nướng và bán bánh cupcake, nướng bánh Reuben strudel cho các phái viên nước ngoài và được Phineas đánh giá là có khẩu vị cực kỳ tinh tế. Isabella, you have an amazingly nuanced palate. Về thể chất, Isabella cũng không hề kém cạnh ai. Cô cùng Candace đã giành chiến thắng trong F-Game, khẳng định mình là một vận động viên thực thụ. Isabella cũng thường xuyên tham gia các hoạt động thể thao khác với Phineas và Ferb như bóng đá hay đấu bò. Trong tập Phineas and Ferb Busters, cô bé còn sở hữu huy hiệu di rời ngọn núi. Điều này ắt hẳn phải đòi hỏi sức khỏe và sức bền cực tốt. See that mountain over there? It used to be over there. Tài năng nghệ thuật của Isabella cũng rất đáng nể. Cô bé hát rất hay và có thể chơi được nhiều loại nhạc cụ, từ tambourine, kèn, guitar, saxophone và violin. Isabella cũng có tư duy nhanh nhạy và nhảy số cực nhanh. Cô từng 2 lần cứu mạng Phineas chỉ nhờ phản ứng xuất thần, bao gồm sử dụng khăn choàng để đỡ Phineas đang rơi từ trên cao và chụp bức ảnh để tiêu diệt quái vật Buford trong tựa game. Tất cả những điều này cho thấy Isabella không chỉ dễ thương mà còn là một cô bé vô cùng tài năng, thông minh và quả cảm. 5. Tận tâm với huy hiệu và luôn hết lòng giúp đỡ mọi người. Là thành viên sở hữu nhiều huy hiệu nhất trong cả đoàn Fireside Girls, Isabella luôn đặt trọn tâm sức vào từng nhiệm vụ của mình. Cô bé luôn cống hiến hết mình để đạt được huy hiệu, hoàn thiện một cách hoàn hảo nhất có thể và đặc biệt không chịu được cảm giác thất bại. Trong tập Bee Story, khi đàn ong bỗng dưng biến mất và nhiệm vụ thu mật có nguy cơ thất bại, cô bé gần như hoảng loạn vì sợ mất cơ hội nhận huy hiệu. Còn trong Drusenfest, khi đoàn đại biểu từ Drusselstein sang để chấm điểm món bánh nho khô, Isabella tỏ ra vô cùng quyết tâm gây ấn tượng cho họ, đặt nhiệm vụ cao hơn mọi thứ khác, thể hiện sự nghiêm túc và tinh thần trách nhiệm tuyệt đối. Nhưng điều khiến Isabella đặc biệt không chỉ là khát vọng thành tích, cô bé luôn đặt việc giúp đỡ người khác lên hàng đầu, bất kể đó là bạn bè thân thiết hay bất cứ ai đang gặp khó khăn. Trong tập Fireside Girl Jamboree, Isabella đã giúp Candace đạt được 50 huy hiệu trong một ngày để có thể trở thành Fireside Girl và có vé đi concert, thậm chí sẵn sàng mời tất cả bạn bè của mình đến dự. Hay trong tập Mission Marvel, khi không thể đóng góp giúp đỡ các siêu anh hùng Marvel, cô bé cũng đã rất buồn và thể hiện nỗi lòng của mình cùng Candace. Trong tập Night of the Living Pharmacist,
Isabella còn đã rất quả cảm khi cố gắng vượt qua bầy zombie Doof để cố với tới vòi phun nước và giải cứu cả Danville khỏi đại dịch. Đó không chỉ là hành động anh hùng mà còn là minh chứng cho tinh thần vì mọi người vô điều kiện của Isabella. 6. Isabella được đặt tên cho một giải thưởng hướng đạo sinh ở Đông Nam Á. Với hàng loạt thành tích khủng và tinh thần hướng đạo mẫu mực như vậy, Isabella không chỉ truyền cảm hứng cho khán giả trên màn ảnh mà còn tạo ảnh hưởng đến đời thực nữa. Ở một số quốc gia Đông Nam Á như Philippines, Malaysia và Singapore, tên của Isabella đã được dùng để đặt cho một giải thưởng dành riêng cho các hướng đạo sinh nữ có thành tích xuất sắc. Giải thưởng này tôn vinh những cô bé luôn nỗ lực vượt bậc, tích cực tham gia hoạt động cộng đồng, có tinh thần lãnh đạo và sở hữu nhiều kỹ năng nổi bật, đúng với tinh thần mà Isabella luôn thể hiện trong Phineas and Ferb. Việc một nhân vật hoạt hình được chọn làm biểu tượng cho một giải thưởng thực tế là minh chứng rõ ràng cho mức độ ảnh hưởng và sự truyền cảm hứng mà Isabella đã mang lại cho rất nhiều bạn nhỏ. Cô bé không chỉ là đội trưởng Five Girls trên màn ảnh, mà còn là hình mẫu lý tưởng của các hướng đạo sinh ngoài đời thực nữa. 7. Độ dễ thương đạt level max. Isabella luôn tỏa ra một aura dễ thương ở mọi nơi cô bé xuất hiện. Từ giọng nói ngọt ngào, cách thả thính Phineas đầy duyên dáng, cho đến sở thích mê màu hồng, kỳ lân và cầu vồng. Isabella đúng chuẩn là đại sứ thương hiệu của sự đáng yêu. Nhưng sự dễ thương của cô bé không chỉ dừng lại ở đó. Trong thế giới Phineas and Ferb, Isabella thậm chí được ngầm xác nhận là sinh vật dễ thương nhất vũ trụ. Trong tập Chronicles of Meep, Phineas chế tạo một cỗ máy do tìm sự dễ thương để tìm Meep. Tuy nhiên, mỗi lần Isabella tiến lại gần, máy lập tức nhiễu loạn. Lúc đầu, Isabella tưởng mình là nguyên nhân, nhưng Phineas lại bảo rằng cậu đã lắp thêm điện trở để tránh tình huống ấy. Khi Phineas chỉnh máy về chế độ mặc định, cỗ máy quá tải và nổ tung, nghĩa là mức độ dễ thương thật sự của Isabella vượt xa mọi thông số mà chiếc máy có thể đo lường. Đến tập Meepless Incidents, sức điện trở mà Phineas đã thêm được tiết lộ là lên đến tận 4.000 ohm. Cũng trong tập này, Mitch uống dung dịch Plutonium và trở thành sinh vật dễ thương nhất vũ trụ. Chính sự dễ thương nguyên chất của Isabella đã đánh bại hắn. Việc Isabella vượt qua cả một thực thể dễ thương như vậy càng củng cố thêm kết luận rằng Isabella của chúng ta chính là sinh vật dễ thương nhất vũ trụ. 8. Trên tình bạn, giới tình yêu với Phineas. Trong suốt series, Isabella luôn dành cho Phineas một tình cảm sâu đậm. Isabella thường hay mơ mộng về việc Phineas sẽ tỏ tình với mình. Và mỗi lần như vậy, tâm trí Isabella lập tức trôi vào một thế giới mang tên Phineas Land. Ở đó, Phineas hóa thành một soái ca hoàn hảo, luôn đáp lại mọi tình cảm của cô bé. Isabella thả thính Phineas rất nhiều, thậm chí câu cửa miệng của cô bé cũng chỉ dành riêng cho Phineas mà thôi. Khi thấy Phineas, đôi khi con ngươi của Isabella còn chuyển thành hình trái tim, mà sau này Belchit đã chỉ rằng điều này quá vô lý về mặt khoa học. Phineas dù thiên tài nhưng lại không nhận ra bất cứ dấu hiệu nào. Ngay cả trong chuyến đi Paris, nơi được coi là thành phố lãng mạn nhất thế giới, Phineas vẫn tập trung 100% vào việc sửa máy bay, bỏ lỡ mọi khoảnh khắc tình cảm lẽ ra Isabella có thể tận hưởng cùng cậu. Thế nhưng, có vẻ Phineas trong lòng ngầm thích Isabella nhưng không hề nhận ra điều đó. Trong tập Night of the Living Pharmacist, khi thành phố ngập tràn zombie mà Isabella mất tích, Phineas đã rất hoảng loạn và lo lắng cho cô bé. Mức độ lo lắng của cậu vượt xa điều người ta thường dành cho một người bạn thông thường. Cảm xúc khi ấy gần như nằm ở mức trên tình bạn, dưới tình yêu, thân thiết, quan trọng, nhưng chưa đủ rõ ràng để cậu hiểu hết lòng mình. Thật tiếc thay, trong 2 lần Isabella thổ lộ tình cảm với Phineas, cả hai đều bị xóa trí nhớ. Tuy nhiên, nhìn vào phản ứng ngại ngùng của Phineas trong cả 2 lần đó, chứng tỏ rằng cậu thật sự có tình cảm với Isabella, chỉ là chưa đủ trưởng thành để nhận ra. 9. Những lúc cáu giận. Dù thường ngày rất dễ thương và điềm đạm, Isabella vẫn có những khi mất bình tĩnh nếu mọi chuyện không theo ý mình. Trước hết, cô bé cực kỳ khó chịu khi câu cửa miệng "What you doing" của mình bị người khác dùng, trừ Phineas. Nếu Buford, Candace hay Suzy nói câu đó, Isabella sẽ tỏ rõ thái độ, thậm chí còn tác động vật lý để thể hiện sự bực bội. Isabella cũng dễ bực khi cảm thấy không được chú ý. Một số ví dụ tiêu biểu là lúc Phineas cứ mải khen Meep dễ thương trước mặt Isabella,
hay khi Melissa lại thần tượng và bám theo Candace thay vì cô bé. Ngoài ra, Isabella rất ghét bị coi thường hoặc bị châm chọc, là người luôn đặt tiêu chuẩn cao cho bản thân. Mỗi khi ai đó nghi ngờ khả năng của mình, cô bé lập tức muốn chứng minh họ đã sai. Điển hình là cuộc tranh cãi giữa Isabella và Duff về việc ai nên lãnh đạo nhóm, đến mức khiến Isabella nổi nóng và đe dọa ngược lại Duff. Mâu thuẫn này còn kéo dài sang mùa 5, The Drugen Fest, khi cả hai làm hòa và hợp tác để cùng giải quyết vấn đề. 10. Những năm tháng thời niên thiếu. Tập phim At Your Age lấy bối cảnh 10 năm sau, tiết lộ cho chúng ta những gì xảy ra với các nhân vật khi họ trưởng thành. Khi lên trung học, có vẻ đã quá chán nản khi Phineas không để ý đến mình, Isabella dần từ bỏ theo đuổi người mình yêu. Cô bé cũng không còn ghé sân sau nhà cậu thường xuyên như trước. Thay vào đó, Isabella dành thời gian cho hàng loạt hoạt động ngoại khóa ở trường, đồng thời phụ giúp mẹ tại nhà hàng của mình. Sau khi tốt nghiệp trung học, Isabella được nhận vào trường Tri-State State và dự định nhập học sớm 2 tuần để kịp tham gia các câu lạc bộ và hoạt động của trường. Trước khi rời Danville, cô quay lại Maple Drive để tạm biệt người thầm thương suốt bao nhiêu năm. Cô nói với Phineas rằng mình đã từng rất thích cậu, nhưng rồi đã từ bỏ, dù rõ ràng trong lòng cô vẫn còn vương vấn. Chính lúc đó, Phineas bất ngờ thú nhận rằng trong những năm tháng trung học, cậu cũng đã phải lòng Isabella, nhưng giống như cô ngày trước, cậu không dám nói ra. Khi biết Isabella dự định theo học ở Tri-State State, Phineas quyết định sẽ vào học ở đó ngay khi kỳ học bắt đầu 2 tuần sau. Isabella đồng ý, và từ đó cả hai chính thức hẹn hò. Trước khi cô đi, cậu cũng không quên trao cho cô một nụ hôn nồng thắm, điều mà Isabella chờ đợi mòn mỏi bấy lâu. Vậy là sau cùng, Finn và Bella cũng đã đến với nhau, khép lại một kết thúc có hậu mà các fans của series luôn mong chờ. Và đó chính là top 10 điều thú vị về Isabella Garcia Sabiro mà chúng mình đã tổng hợp. Trong mắt rất nhiều khán giả, Isa luôn là nàng thơ đáng yêu, giàu cảm xúc và đầy chiều sâu của Phineas and Ferb. Vậy trong số những điểm trên, bạn ấn tượng nhất với điều nào với Isabella? Nếu bạn nghĩ chúng mình còn bỏ sót điều gì, hoặc có chủ đề nào muốn chúng mình khai thác thêm về vũ trụ Phineas and Ferb, hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Đừng quên like và subscribe để ủng hộ kênh và theo dõi những video tiếp theo. Còn bây giờ, xin cảm ơn và hẹn gặp lại.